Thân mến chào quý vị và các bạn quay trở lại kênh YouTube của Zing Workshop. Trong video tiếp theo của series làm mộc tối giản, mình sẽ giới thiệu với các bạn loại máy mà gần như là rất là hữu dụng trong việc làm DIY, làm mộc một cách tối giản. Đó là máy cưa lọng cầm tay. Đó, ở đây mình có một máy cưa lọng vẫn là trong series máy của Makita MT thay cho dòng máy của Matech. Đó, mã của nó là M4301 M4301B. Ok, máy này có một số các chế độ, nó cũng là tân tiến hơn một số cái dòng là rẻ khác. Cùng làm rõ xem mở hộp xem nó có cái gì nhá. Ở ngoài hộp đây các bạn cũng có thể thấy là máy cưa lọng ấy, nó có công dụng là cắt các cái đường cắt nó gằm góc khó mà các cưa đĩa chúng ta không thể cắt được. Và một số cái công dụng khác như là cắt các vật liệu, như là cắt được cả kim loại này, cắt được cả thạch cao này, cắt gỗ này. Mà trong cái series là một tối giản chúng ta thường là cắt gỗ. Đó, mở hộp là xem có cái gì nào. Mở hộp đầu tiên ra là có một thân máy. Thực chất ra cái bộ máy này mình đã sử dụng trong cái việc là làm cái ghế ngoài trời Aron chair rồi, mà mình sẽ đã cố gắng bảo quản nó cho nó mới một chút để chúng ta có thời gian là trải nghiệm và chia sẻ với các bạn kỹ hơn. Ở trong nó có một sách hướng dẫn sử dụng và một cái lưỡi cưa. Vậy thôi, hết rồi. Nói về máy cưa lọng cầm tay thì thực ra công dụng của nó và chức năng của nó từ máy rẻ đến máy đắt nó không khác gì nhau nhiều đâu các bạn. Nó chỉ có chạy một cái lưỡi cưa theo phương dọc và cắt theo các cái biên dạng khác nhau. Cầm tay được, cắt ở các cái góc độ khó, chúng ta ngẩng lên cao chúng ta cắt được, cắt tại công trình được luôn, và cắt ở các cái khu vực nghiêng mà cái máy cưa đĩa cầm tay chúng ta cực kỳ khó có thể cắt được. Đó. Công dụng thì đa dạng nhưng mà thực tế sử dụng thì những cái phần công việc của nó thì không quá nhiều, nên có nhiều khi nhiều người quên đi cái sự xuất hiện của máy cưa lọng này. Thì trong video này mình sẽ chia sẻ với các bạn kỹ hơn từ cái phần cấu tạo của con cưa, chức năng của nó ra sao và cách lắp đặt lưỡi ra sao, trải nghiệm thực tế cắt một số các cái mẫu gỗ đơn giản. Ok, kết cấu của cái máy cưa lọng thì nó gần như các hãng đa phần là giống nhau, chỉ cái này thôi. Tại phần tay cầm thì cho có một cái cò bấm này, một phần nút giữ cò. Đó, các bạn thấy không? Giữ cò, ấn vào thì nhả ra. Tiếp theo là phần các công tắc. Ở đây mình để ý thấy là nó có tất cả là 4 chế độ. Chế độ 0 này là lưỡi cưa chỉ đi thẳng thôi. Đó, chế độ 1 là lưỡi cưa đi thẳng nhưng mà lại hơi đẩy về phía trước một chút, đẩy về phía trước khoảng tầm 1 ly hơn 1 ly một chút. Chế độ thứ hai là chế độ lưỡi cưa đi thẳng và đẩy về phía trước xa hơn chế độ thứ nhất một chút. Và chế độ cuối cùng là chế độ thứ ba là lưỡi cưa đi thẳng và đẩy xa hơn chế độ thứ hai một chút. Đó, tác dụng của các cái việc lưỡi cưa đẩy đi thẳng rồi lên xuống đi thẳng này và đẩy ra xa này để giúp chúng ta cắt các loại vật liệu khác nhau. Ví dụ như cắt thạch cao hoặc là cắt đồng hoặc là nhôm chẳng hạn thì chúng ta không cần phải đẩy lưỡi cưa đẩy về trước, chúng ta sẽ về chế độ 0 này và cắt cưa chỉ lao thẳng thôi, thì giúp chúng ta kiểm soát đường cắt rất dễ. Gỗ mềm ví dụ như gỗ thông này, gỗ tần bì này thì có thể cắt vào chế độ 1 được. Tuy nhiên đến gỗ tech, vừa rồi mình làm gỗ tech ấy, thì chúng ta phải cắt chế độ 2. Nó đẩy cái lưỡi cưa ra xa một chút, lúc cái phần liếm của gỗ ấy nó liếm rất là xa hơn cái chế độ 1 thì giúp cái đường cắt của chúng ta kiểm soát kỹ hơn. Thì cái này các bạn nói thì cảm nhận thì hơi khó, nhưng mà khi các bạn có thể thực hành thử các bạn sẽ thấy là công dụng của ba cái chế độ này nó khác biệt nhau rõ rệt luôn đấy. Và tiếp theo là chế độ thứ ba là chế độ mà đẩy lưỡi cưa ra, cái lưỡi cắt được đẩy ra xa nhất, giúp cắt các loại gỗ cứng nhất và cắt theo chiều dọc của gỗ. Lát nữa mình nói kỹ hơn cái việc cắt theo chiều dọc của gỗ và cắt theo chiều ngang của gỗ nó khác nhau và khó khăn ra sao. Bây giờ mình sẽ nói kỹ hơn về 4 chức năng của cái máy cưa lọng cầm tay này cho các bạn dễ hình dung nhá. Với đây mình nói có thể các bạn nào mà chưa quen thì khó hình dung. Chúng ta thử chế độ 0 đi. Chế độ 0 này. Số 0 này, 0 là mã. Thì là chúng ta bóp này. Các bạn để ý không? Cái máy ấy, nó chỉ di chuyển theo chiều dọc này. Đó. Chỉnh cho chế độ 1 nhá. Các bạn quan sát kỹ không? Thì là máy nó vừa đi theo chiều dọc này và nó lại hơi gọi là cái phương đá về phía trước một chút nữa. Biên độ nó rất là nhỏ thôi, có thể quan sát kỹ một chút thì sẽ thấy. Cái thứ hai là cái biên độ đá sẽ cao hơn này. Đấy, 2. Đó, bạn nhìn thấy cái chiều ra vào của cái lưỡi không? Đó. Và cái thứ ba. Đó, phần này nó dao động nhiều hơn, các bạn nhìn rõ hơn đúng không? Đó. Thì lần lượt đi theo các cái phương này chúng ta sẽ cắt gỗ này, từ cắt nhôm, cắt thạch cao, cắt gỗ mềm,
hai là đến cắt gỗ, cái số 1 là cắt gỗ mềm mà hơi cứng một tí thôi cũng được, hai là cắt gỗ cứng hơn một chút, và ba là cắt gỗ cứng nhất. Các bạn nhớ thế là được. Ok. Phần đuôi của cái máy cưa lọng chúng ta có một cái lục giác để tháo lắp lưỡi này và chỉnh các cái độ nghiêng của cái bàn cắt, và phần đuôi hút bụi, mà gần như cái hút bụi này mình thấy vô dụng lắm nhá. Ít người dùng hút bụi của cái cưa lọng này cực, tại vì tháo lắp nó phiền phức mà không hút được mấy đâu mà. Ở dưới cùng là cái phần bàn mặt cắt ấy, gọi là bàn cắt ấy, bàn tì đấy. Đó, cái phần này chúng ta có thể nghiêng được để cắt các góc nó nghiêng đi một chút, thì lát nữa mình sẽ mở ốc ra và lắp lưỡi cho các bạn xem. Đó, tổng thể cái máy cưa lọng nó chỉ có vậy thôi, đơn giản mà gần như hãng nào cũng giống nhau. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn một số cái tính năng và tháo lắp cái lưỡi này nhá. Đầu tiên là chúng ta lấy cái lục giác ở phần đít của cái máy ra. Ở đây đây là phần lưỡi cắt này, phần này có cái phương di chuyển là tiếp tuyến theo cái chiều này. Chúng ta mở cái lục giác này ra, đó, mở hờ thôi, không phải là mở hết đâu các bạn. Đó, chúng ta đưa cái lưỡi cắt này vào, kịch đến cái vạch này. Các bạn nhớ nhá, đưa này, cái phần lưỡi này nó phải kịch vào trong cái hẻm này, kịch vào trong đây, mà cái phần chặn này phải chạm đến cái phần g này của cái phần lưỡi cắt nhá. Đó, lưỡi cắt được đưa vào giữa cái rãnh này. Các bạn giữa này, hình dung này, có cái rãnh bi này, thì lưỡi cắt phải đưa vào giữa cái rãnh bi này. Đó, chạm vào cái ngàm trong này, ấn vào, hai cái này tì vào nhau. Đó, vậy là đúng vị trí rồi này. Đó, chúng ta siết con lục giác này vào. Các bạn một cái lưu ý nữa là cái phần đầu của cái lưỡi cắt này, phần đầu của lưỡi cắt này nó là bằng nhôm. Cái gen của nó là gen nhôm. Khi các bạn vặn ấy, các bạn đừng vặn chặt, gọi là chặt gồng nghiến lên mà các bạn vặn chặt vừa tay thôi. Này, vặn chặt vừa tay thôi, thế là ok rồi, không cần vặn quá chặt đâu các bạn. Đó, tháo ra. Trước khi chúng ta cắt nữa là chúng ta phải kiểm tra xem là cái bề mặt này của chúng ta nó có vuông góc với cả cái lưỡi cắt này không, để cái đường cắt chúng ta vuông góc. Bây giờ cái bề mặt này chẳng may nó nghiêng như này, thì hiển nhiên là chúng ta cắt nó sẽ không vuông rồi đúng không? Hoặc là nghiêng như này nó sẽ không vuông rồi đúng không? Thế các bạn xem nhá, kiểm tra này. Đặt cái phần thước này vào trong cái phần bàn cắt này, chúng ta ướm vào cái lưỡi. Đây, các bạn thấy không? Nhìn thì có vẻ là vuông đúng không? Nhưng mà khi đo lên thì nó lại lệch ra một góc khoảng tầm 3 độ. Đó, để chứng tỏ khi chúng ta cắt ra cái phôi của chúng ta, cái đường cắt chúng ta không thể nào mà vuông được với cả cái mặt phẳng được cả, cái mặt trên cùng của cái phôi cả. Thế chúng ta phải chỉnh lại. Rồi, cách chỉnh đơn giản thôi. Các bạn nhìn thấy ở giữa này nó có một cái lục giác trùng với cái lục giác mở lưỡi cưa. Đó, chúng ta mở lưới lỏng ra, lưới lỏng theo cái chiều ngược kim đồng hồ. Ốc này là ốc thuận. Khi con kim đồng hồ này các bạn này, đây các bạn có thể đấy, các bạn nghiêng được này, thấy nhá. Đó, đấy, nghiêng này. Bây giờ việc của chúng ta và chúng ta có thể đẩy nó lên, hoặc là đẩy lên tiến lùi được cái này được nữa. Thì cái việc tiến lùi này nó phụ thuộc vào việc là chúng ta cần nhu cầu cắt ở cái góc như nào. Ví dụ cắt góc nó hẹp quá chúng ta đẩy nó xa, cắt góc nó gần chúng ta đẩy nó đến gần này được. Thông thường mình sẽ để ở giữa là hợp nhất rồi, là hợp lý nhất rồi. Đó, chúng ta vặn hơi siết hơi hờ thì nó vẫn có thể khả năng xê dịch nhưng mà nó không bị cứng ngắc. Hờ nhá. Ok, chúng ta kiểm tra lại. Kiểm tra này, nó vẫn hơi nghiêng đúng không? Chúng ta chỉnh lại cái bàn cắt cho nó sao nó thẳng, để cái khe hở giữa lưỡi và cái bàn là hết. Ví dụ như này, ok này. Đó, chúng ta cố định lại. Cái ốc này là ốc có gen sắt, chúng ta siết cứng tay một chút cũng được, nó không hỏng đâu. Ok, nào kiểm tra nào. Đó, không có một tí ánh sáng nào luôn qua cả. Vậy là vuông rồi các bạn ạ. Sẵn sàng để sử dụng. Lắp lưỡi đã xong đúng quy chuẩn, căn chỉnh cái bàn cắt đúng quy chuẩn, và ổ điện đã sẵn sàng. Phần cuối cùng của video này là phần chúng ta trải nghiệm và một số cái lưu ý trong quá trình chúng ta thao tác với cái máy này nha. Ở đây mình có một miếng gỗ thông pallet thôi. Thông này rất là mềm, rất là dễ cắt. Mình sẽ chỉnh cái chế độ dao cắt này về chế độ là 1. Chế độ 1 là dành để cắt gỗ mềm. Cái lưỡi di chuyển theo chiều dọc và hơi tiến về phía trước một chút. Nó có thể tiến như này, đấy, tiến về trước một chút này, cắt gỗ dọc. Đó.
Trong cái việc cắt cái máy cưa lọng ấy thì giống như máy cắt cưa đĩa, chúng ta có hai phương cắt mà đa phần chúng ta thường làm. Một là cắt theo chiều ngang của gỗ, hai là cắt theo chiều dọc của gỗ. Đó. Máy cưa lọng này cực kỳ lợi hại trong việc cắt theo cái chiều ngang của gỗ. Cắt rất ngọt, cắt rất chuẩn, đường cắt rất thẳng, hoặc là việc chúng ta uốn lượn này cũng rất là dễ. Tuy nhiên là cắt theo cái chiều dọc này của gỗ này, mình không hiểu lý do vì sao, hay là cái thiết kế cái lưỡi cắt này nó có cái đặc điểm vậy. Để khi mình cắt dong theo cái chiều thẳng này của gỗ thì nó hay bị lượn và mình rất khó kiểm soát được cái đường đi của lưỡi cắt, cũng như là cái việc hay xảy ra cái hiện tượng là cộng hưởng lực giúp cái thành gỗ chúng ta bờ và này không thể chắc được. Thì bây giờ chúng ta sẽ trải nghiệm luôn cái cắt đơn giản nhất là cắt dọc. Đó, cắm điện, đúng không? Chúng ta bóp cò này. Đó. Lưu ý đầu tiên là điểm kê. Đó, các bạn nhìn thấy gì không? Các bạn nhìn thấy gì không? Chúng ta kê không đủ cao thì chúng ta không thể cắt được. Đó, cái biên độ dao động của cái lưỡi này nó cao, nên chúng ta cái điểm kê của chúng ta này, chúng ta phải lót cao hơn nữa. Ví dụ đây này, đây là cái lưỡi này, nó chạm vào mặt bàn, cái phần kê ở dưới rồi, mặt đáy bàn ở dưới rồi, nó không thể cắt được. Chúng ta phải kê cái phần gỗ này cao hơn. Đó, như này để cho không gian lưỡi nó lên xuống. Cái thứ hai là khi cắt cái tư thế người của chúng ta, cái tư thế thi công với cái máy này thì các bạn đứng vững. Đó, tay cầm máy như này. Cái bàn thao tác của chúng ta ấy, nên là cái bàn mà để cái vai chúng ta không bị nhấc lên nhiều quá, nó dễ quan sát, dễ cắt và độ thấp nó vừa phải. Đó. Nếu chúng ta cắt gỗ cứng thì chúng ta phải thêm một cái hệ thống kẹp giữ phôi. Ở đây là gỗ này mềm, mình sẽ không kẹp. Tuy nhiên là các bạn sẽ thấy khi mà cả gỗ cứng, lưỡi cắt nó bị tức, các bạn không kẹp thì rất dễ bị văng vào người này, hoặc là cái máy bị giật văng ngược lại, nó rất là nguy hiểm. Nên chúng ta khi cắt với gỗ cứng, các bạn có cái hệ thống vam kẹp vào cái bàn thật chắc vào thì nó sẽ không lung lay nữa, mà chúng ta cắt thì đảm bảo đường cắt là đẹp mà nó sẽ ra thành phẩm tốt hơn. Đó. Khi cắt này thông thường của mình nhá, là mình cắt để kiểm soát lưỡi cắt tốt nhất ấy, là mình sẽ tay phải thì mình cầm vào cái cò, và cầm vào cái báng của cái máy cắt. Tay thứ hai của mình là mình hay cầm vào cái phần đầu của cái báng của cái máng cắt này, của cái bàn cắt này, mình cầm ở đây. Ở đây nó có một cái thanh bảng an toàn đấy, để giúp chúng ta rất khó để có thể lao tay chúng ta vào cái lưỡi này. Đó, chúng ta cầm ở đây là an toàn nhất. Tay này bên cạnh chúng ta để xa ra, để một ngón cái thôi, ghim cái này xuống để chúng ta chỉnh được cái hướng. Hai tay chúng ta cùng chỉnh được cái hướng của cái bàn cắt. Đó. Bắt đầu. Các bạn không nên để ngay sát cái lưỡi cắt vào cái phôi gỗ như này. Đó, khi mà sát vào cắt vào cái phôi gỗ như này, các bạn bóp cò một cái thì cái lưỡi cắt nó chưa đủ động năng. Nó sẽ gây bị văng cái gỗ, và cái phần đầu tiếp xúc của nó sẽ bị sơ. Thông thường mình sẽ để xa cái lưỡi cắt ra, mình bóp cò cho cái lưỡi đủ tốc độ rồi mình bắt đầu mình đưa. Đây mình cắt một pha đầu tiên nhá, các bạn xem. Bóp cò này, đủ tốc độ này. Quên mất. Đang ở chế độ 3, mình cắt gỗ thông mình sẽ chỉnh về được chế độ 1 thôi. Này. Ok, bóp cò đủ động năng này, cắt. Đó, nó đơn giản vậy thôi các bạn ạ. Nếu các bạn cần cắt đường cắt uốn éo một chút thì sao? Đó, thì việc chúng ta phải có sẵn trước cái đường cắt bằng bút chì, chúng ta vẽ đường line ra, cắt chuẩn, cắt bám theo cái đường line đó là đẹp nhất. Ở đây mình thử cắt cái đường cong luôn. Cái này là điểm khác biệt với cái máy cắt đĩa. Máy cắt đĩa không thể cắt đường cong được các bạn ạ, không thể. Còn máy cưa lọng này thì cắt được. Cắt luôn thử nhỉ. Cắt vào đường hình chữ S nhá. Chữ S Việt Nam yêu quý nhá. Đủ động năng này. Tay cầm vào cái phần, giữ vào phần máng này để ổn định phần máng này. Kéo. Máy cưa lọng về phần cấu tạo cũng như là công năng, cách dùng, nó về cơ bản nó đơn giản như vậy thôi các bạn ạ. Nhưng trong quá trình chúng ta làm mộc thì có rất nhiều cái kiểu chúng ta biến hóa, biến tấu đi làm sao cho nó hay và sáng tạo. Đó. Hy vọng là video này có thể gửi đến các bạn những thông điệp về máy cưa lọng cầm tay. Các bạn nào chưa biết làm mộc
hoặc là có kinh nghiệm làm mộc rồi có thể xem lại để biết được là chúng ta sử dụng có đúng chưa, căn chỉnh có đúng chưa. Đó. Thân mến chào quý vị các bạn, chúc quý vị bình an, bye bye. Nhớ like and subscribe kênh YouTube của Zico Shop nha.